6 tuổi thành công, trà trộn vào hãng hàng không nổi tiếng nhất thế giới, bay miễn phí hơn 250 chuyến tới 26 quốc gia với tổng quãng đường lên đến 1.600.000 km, dắt mũi hơn 50 ngân hàng khác nhau trên khắp nước Mỹ, rút ruột trái phép 2,5 triệu đô để phục vụ cho mục đích cá nhân. Không những vậy, còn cả gan đóng giả giáo viên khi chưa đủ tuổi và đóng giả làm bác sĩ khi không phải tên là sĩ và làm bác của ai đó. Đây là bộ phim mà Leonardo DiCaprio sẽ hóa thân thành kẻ lừa đảo trẻ tuổi nhất nước Mỹ. Nội dung của phim này về cơ bản là rất đẹp trai, nên đừng rời mắt, hãy ngồi im ăn bim bim và cùng theo review khám phá cuộc đời siêu ảo. Khi Furlong mới chỉ là thiếu niên 15 tuổi, với vẻ ngoài điển trai và phong thái như một con cuốn chiếu, tức là rất nhiều chân thật, gương mặt này chính là bằng chứng cho câu nói: "Con tôi ở nhà ngoan lắm, cháu có biết hại ai bao giờ." Quả thực ở nhà cậu rất ngoan. Niềm vui của Furlong là được ngắm nhìn bố mẹ mình hạnh phúc, cuộc sống màu hồng ấy ngỡ tưởng sẽ tồn tại mãi mãi. Nhưng không, ai ngờ hồng ấy lại là hồng cánh sen. Mỗi Furlong kinh doanh 7-8, không những thế, mọi ngân hàng ông tới cũng đều từ chối cho ông vay. Cả gia đình bất đắc dĩ phải chuyển tới một ngôi nhà nhỏ hơn. Hôm ấy là ngày đầu tiên đi học của Furlong ở ngôi trường mới và cũng là lần đầu tiên cậu lừa đảo. Chuyện là lớp học hôm ấy có giáo viên mới dạy thay, nhưng chẳng ai biết đó là ai cả. Sẵn đang mặc đồng phục chỉn chu, Furlong hắng giọng tự nhận mình là cụ giáo, rồi gọi mọi người lên trả bài như một giáo viên thực thụ. Và cứ thế trong suốt một tuần sau đó, trước khi bị phát hiện, Furlong đã kịp tổ chức một cuộc họp phụ huynh và lên kế hoạch cho cả lớp đi tham quan dã ngoại. Vụ việc này trầm trọng đến nỗi bố Furlong còn cảm thấy tự hào vì trò chơi kham. Đỉnh cao này đúng là con trai của ta hay bố con? Chưa vui được bao lâu thì vài ngày sau, nụ cười đã tắt đằng sau nước mắt khi Furlong về nhà và bắt quả tang mẹ mình đang ngoại tình với bạn thân của bố. Bé Furlong đau nhưng bé Furlong không nói cho bố biết, vì sợ gia đình sẽ đổ vỡ. Nhưng ai ngờ chỉ vài ngày hôm sau bố mẹ cậu quyết định ly dị và Furlong phải đứng trước lựa chọn sống với bố hoặc mẹ. Cuối cùng cậu chọn cách bỏ trốn, vì cũng giống như Dom và Phan Quân, Furlong coi gia đình là thứ tồn tại duy nhất và cậu sẽ làm mọi thứ để có lại mái nhà ấm êm ấy. Cuộc đời đưa đẩy với phương châm thà ăn cắp còn hơn ăn mày. Furlong trở thành kẻ lừa đảo lúc nào không hay. Thời ấy phi công là vua của mọi nghề, đi tới đâu cũng được chào đón nồng nhiệt, gia trẻ mến mộ, và thế là Furlong nảy ra ý định Cassie thành phi công của hãng hàng không KLM, một hãng bay vô cùng nổi tiếng. Lúc bấy giờ vấn đề là kiếm đồng phục ở đâu. Câu trả lời chính là The Never Never, số bán áo hàng đầu thế giới. Không mất quá nhiều thời gian để Furlong có cho mình một bộ quần áo phi công vô cùng lịch lãm và chỉnh tề, đúng như tên thương hiệu. Lê Vân đã đưa Furlong từ đáy chuỗi thức ăn. Đây là mục tiêu phối giống hàng đầu của 96% chị em phụ nữ trên toàn thế giới. Về thẻ nhân viên, Furlong đã khéo léo giả dạng một nhân viên cảnh báo tới trụ sở Pen để thu 10 thông tin, để rồi khi đã nắm rõ quy tắc hoạt động của hãng, Furlong đã tự mình làm giả những giấy tờ cần thiết bằng cách lấy logo của hãng được gắn trên máy bay, đồ chơi, dán vào mớ giấy tờ để dễ dàng nhận lương hàng tháng. Khả năng làm giả tinh vi tới nỗi Furlong đã chót lọt lên máy bay mà không bị bất kỳ ai nghi ngờ. Nhiều bạn sẽ thắc mắc rằng Furlong lấy đâu ra kinh nghiệm để làm phi công. Thực ra anh chỉ lên máy bay với tư cách là một nhân viên đi ké, aka một con ký sinh trùng. Đến cả chi phí ăn ở đi lại hắn cũng lo toàn bộ. Việc duy nhất anh cần làm là chơi gái và rút tiền. Trong suốt khoảng thời gian này, người duy nhất Furlong liên lạc là bố, thường là qua những lá thư, còn nếu có cơ hội thì hai bố con sẽ gặp mặt. Furlong đặc biệt thích cho bố tiền, thậm chí là nhà lầu xe hơi để bố ách hơn, bảnh hơn và trên hết là đủ tư cách để đón mẹ về. Không lâu sau, thì Furlong cũng nghỉ việc tại Pen do sợ bị phát hiện, và cũng bởi anh tìm được một phương pháp kiếm tiền mới, an toàn hơn một chút, đó là làm giả những tấm xác để rút tiền trái phép từ các ngân hàng lớn trên khắp nước Mỹ. Cách thức hoạt động của chiêu trò này phức tạp và khó hiểu không thua kém chị em phụ nữ là bao. Ngay cả FBI cũng không hiểu được ngoại trừ một người. Đó là đặc vụ Tom Hanks. Ông là một chuyên gia về tội phạm tài chính, nên những mánh khóe này chỉ là trò trẻ con. Làm theo những giao dịch rút tiền của Furlong, Tom tới được một khu nghỉ chân tại Hollywood và biết được tên tội phạm đã lưu trú ở đây đã lâu. Cứ tưởng pha đánh úp này sẽ khiến Furlong không kịp trở tay. Không, anh ứng biến quá tài tình, lập tức tự xưng mình là cảnh sát chìm của cục tình báo. Theo đuổi vụ này đã lâu, thậm chí anh còn tự tin giao ví của mình cho Tom để chứng minh điều mình nói là uy tín. Khả năng nói dối không chớp mắt, cộng thêm vẻ ngoài quá đáng tin. Đến khi Tom nhận ra mình đã bị lừa thì đã quá muộn. Ôi, Furlong đã cao chạy xa bay. FBI khuyên ông kệ con mẹ cái thằng nhóc mới lớn này đi. Nhưng Tâm Hồng có chịu. Vì ông là Forrest Gump, mà Forrest Gump thì không bao giờ bỏ cuộc. Trở lại với Furlong, sau những cuộc chạy trốn không hồi kết, cậu bắt đầu cảm thấy mệt mỏi và nhớ nhà. Ngay cả mấy chị gái nóng bỏng cũng chẳng khiến Furlong cảm thấy vui hơn là mấy khoác áo vào đi. Thứ tôi muốn thấy là nụ cười của em đêm dáng. Sinh cô đơn đến cùng cực, Furlong bất ngờ gọi điện cho Tom, người cũng đang ở một mình. Cậu mỏ ý muốn dừng lại mọi chuyện và mời Tom đến khách sạn để nói chuyện như bố con. Nhưng sau pha vẽ mặt hôm trước, cậu đếch tin vào lời của Furlong nữa. Thậm chí còn chế nhạo cậu là một thằng Blue Caesar vì không có ai để gọi điện trong đêm Giáng sinh. Furlong giận dữ tắt máy vì bị nói trúng tim đen. Đã thế bố mày đi lừa đảo tiếp. Điểm đến tiếp theo của Furlong là tiểu bang Gosser. Tại đây trong một lần tình cờ thằng bạn nằm viện, Furlong gặp gian đâm một nữ y tá ngây thơ và cả tin kia vợ tương lai, nhưng mà lúc này thì cả hai chỉ mới quen nhau thôi. Vừa trông thấy Berzander là Furlong đột nhiên muốn làm bác sĩ, tối về Furlong lập tức thiết kế ngay một con CV giả, thủ khoa ngành y đại học Harvard với kinh nghiệm dày dặn, nhiều năm công tác tại các bệnh viện lớn chuyên khám y khoa, đặc biệt là khám mồm chúng nó trong CCGO. CV trên cả điểm 10. Đã giúp Furlong nhảy một phát lên chức giám sát khoa cấp cứu. Tuy không biết gì về khám bệnh, nhưng anh rất giỏi khám cơ thể Berzander. Trong giờ làm việc để lấp đếm chuyên môn yếu kém, Furlong thường để nhân xử lý những ca cấp cứu thay mình. Cơ mà làm thế mãi thì hơi thất đức, nhưng may thay, bố của Berzander là một luật sư nổi tiếng tại bang Louisiana. Đây rồi, chặng đây rồi.
Phơ Lăng lập tức cầu hôn Xander vì anh cần phải đổi nghề nhanh chóng trước khi Tom Hành lại tìm đến và làm đảo lộn tất cả. Vài ngày sau Phơ Lăng theo chân Panda về nhà, chính thức ra mắt bố mẹ vợ tương lai. Lần nữa cậu lại nói dối rằng mình là một luật sư khét tiếng vì từng học chung trường luật với bố vợ, thì bố đố mày nhá chị giáo nào ngon nhất. Trước Phơ Lăng lờ ngờ đoán bừa là chị cả. Ông bố biết thừa là cu cậu nói phét nhưng cũng lịch sự. Đợi hết bữa cơm mới gọi riêng vào phòng để nói chuyện, không cú đấm nào được tung ra. Thậm chí ông bố còn thông cảm cho hành động dại dột này và hứa sẽ giúp Phơ Lăng ôn tập để thi lấy chứng chỉ hành nghề luật sư. Sau 2 tuần ôn tập nghiêm túc, Phơ Lăng đã vượt qua kỳ thi thành công và trở thành trợ lý luật sư cho bố vợ. Tất nhiên tiên là một khi đã gọi 2 chữ bố vợ rồi thì lễ cưới không thể trì hoãn thêm được nữa. Phơ Lăng vui mừng báo tin cho bố, cậu đã đặt sẵn 2 vé hạng thương gia VIP vừa giàu nhất trái đất, chỉ chờ bố và mẹ xách ba lô lên và đi thôi. Nhưng giấc mộng hạnh phúc ấy đã vĩnh viễn tan biến khi Phơ Lăng nghe tin mẹ mình đã tài giá và người mẹ chọn không ai khác chính là ông bạn thân của chồng ở đấu phim. Đanh cảm thấy những gì mình đang làm vô nghĩa vờ lờ. Vốn dĩ cậu ra đi để kiếm tiền, hàn gắn cuộc hôn nhân của bố mẹ, nay mẹ làm thế là toi đời thằng con rồi. Phơ Lăng khẩn khoản cầu xin bố hãy ngăn mình lại, nhưng không ông đéo ngăn. Thậm chí còn bảo thằng con nó chơi tới bên ấy bất lực. Cứ gọi điện cho Tom, cầu xin ông đừng đuổi theo mình nữa và hứa sẽ ngoan. Mày lừa đảo hơn 4 triệu đô của nhà nước mà vẫn mặt dày xin tha tội. À mày nghĩ tiền đấy là quà cưới cho mày chắc? Phơ Lăng chỉ biết cầm nín vì sự thật là anh đã dần quá sâu vào đống bùn này. Nhưng thôi cưới đã rồi tính tiền. Buổi tiệc diễn ra linh đình vào, một đêm Giáng sinh ấm áp, cứ tưởng FBI sẽ trừ các ngày thiêng liêng ấy ra, nhưng không càng đông càng vui. Phơ Lăng hốt chạy lên tầng lấy vali tiền, rồi dặn vợ mấy hôm nữa ra sân bay, rồi cùng nhau bay tới một nơi thật xa. Xander khóc lóc ỉ, ôi đòi nghe giải thích, nhưng Phơ Lăng vẫn quyết định chạy trốn đi đã rồi, có gì tính sau. Vài ngày trôi qua, như lời đã hứa hẹn, Phơ Lăng từ sân bay đến đón vợ đi bay, và suýt chút nữa là anh đã sập bẫy. Xander đã bị FBI khống chế. Nếu anh ra mặt lúc này, khả năng đón sinh nhật 20 tuổi trong tù là rất cao. Nên là thôi đéo có vợ con gì nữa. Phơ Lăng bỏ đi và lên một kế hoạch kỳ sáu khác để trốn truy nã. Phơ Lăng đóng vai người tuyển dụng của hãng hàng không, Phơ lên tới thăm các trường đại học và giả vờ mở một cuộc phỏng vấn để tuyển tiếp viên hàng không cho hãng. Sau khi chọn được vài người, Phơ Lăng đã học play FBI bằng cách giả dạng một phi công, dẫn theo tắp nữ diễn viên mới tuyển và bay ké một chuyến ra nước ngoài. Sự cây cú và bất lực của Tom, suốt 7 tháng sau đó, Tom vẫn kiên trì và miệt mài theo dõi tung tích của chàng trai trẻ, và cuộc vui nào cũng có lúc tàn. Cuộc đời bắt nào rồi cũng phải đi đến hồi kết. Qua điều tra sơ bộ thì Tom phát hiện, thời gian qua Phơ Lăng mua rất nhiều áo của thế nước Sinavu, với địa chỉ giao hàng là một ngôi làng nhỏ hơn. Pháp ngay lập tức tô lên đường tới đất nước Hình Sáu Lăng, hóa ra ngôi làng này chính là quê hương của bà Bella, mẹ của Phơ Lăng. Đây cũng chính là nơi bố mẹ cậu gặp nhau lần đầu. Tại đây Phơ Lăng sở hữu một nhà kho lớn với hàng loạt máy móc làm giả tân tiến để in ra những tờ sách chân thực tới từng cm. Trông thấy Tom, Phơ Lăng vừa vui lại vừa buồn. Vui vì lâu lắm rồi mới được ai đó theo đuổi dai dẳng đến vậy, buồn vì anh bị cảnh sát Pháp bắt con mèo mẹ nó luôn. Sau khoảng 1 năm lãnh án tại Pháp thì tới cuối năm 1969, Tom tới để bảo lãnh và dẫn đội Phơ Lăng về Mỹ. Trên đường về, Tom tâm sự với Phơ Lăng như một người bố. Vì sao? Vì có một sự thật mà Phơ Lăng bây giờ mới biết. Đó là người bố kinh mỹ biến của anh vừa qua đời cách đây không lâu, và thế là ước mơ về một gia đình trọn vẹn này tan thành mây khói. Phơ Lăng lao ra nhà vệ sinh khóc lóc dằn vặt, và một lần nữa cậu bỏ trốn thông qua đường to lấp xuống dưới bánh lái máy bay. Tuy nhiên lần này Phơ Lăng không đi đâu xa cả, mà cậu tìm tới mẹ để tìm kiếm một điểm tựa cuối cùng của cuộc đời. Nhưng buồn chưa? Bà bảo là đã ấm êm với gia đình mới, thậm chí còn có một đứa con nhỏ chứng kiến mẹ hạnh phúc. Phơ Lăng chết trong lòng. Một ít, khi tôi nói một ít tức là tuyệt vời. Rộng vãi cả đái, Phơ Lăng giơ tay đầu hàng. Cảnh sát chấp nhận mãn kiếp trong tù, nhưng 5 tháng trong ngục tối, người duy nhất đến thăm Phơ Lăng chớ trêu thầy lại là kẻ bắt anh. Và cũng qua những lần gặp đó, tôi mới nhận ra tại sao mình không cho thằng nhóc này một cơ hội làm lại cuộc đời. Cùng Phơ Lăng được bảo lãnh ra tù và được tuyển thẳng vào FBI chuyên ngành ký sự trách hóc. Chàng trai trẻ đã không làm phụ lòng người hâm mộ khi đã giúp FBI tóm được kha khá tội phạm tài chính nguy hiểm bậc nhất thế giới lúc bấy giờ. Nhờ những thành tích này, Phơ Lăng được công nhận là chuyên gia trong lĩnh vực gian lận, ngân hàng và giả mạo hiện nay, và đó cũng là toàn bộ nội dung của Đố Anh Bắt Được Em. Đừng quên nhấn like nếu bạn thích video và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Một lần nữa tôi là Lele, xin chào.